xin chào bạn, mình là kênh khoa học kỹ thuật. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép mô hình kỹ thuật lớp 5 nhé các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép mô hình băng chuyền bài 30H2 nhé các bạn. Video trước mình đã hướng dẫn các bạn lắp ghép máy bừa rồi. Video này mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép băng chuyền nhé. Đây 6V đây. Đây là những dụng cụ để lắp băng chuyền này. Đây bây giờ mình sẽ hướng dẫn bạn lắp nhé. Đây logo kênh mình nhé. Đây bây giờ mình sẽ bỏ bộ lắp ghép lên đây. Bây giờ mình để cái sách xuống đây. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp nhé. Đây đồ do ở trong bộ này cái hộp nó đựng được ít nên mình bỏ ra đây cho đỡ lộn xộn nha các bạn. Mình đã xếp sẵn ra đây rồi. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp nhé.
mình đã lắp xong một chiếc băng chuyền. Đây mình quay thử. Ủa, rất là hay luôn. Bây giờ thì các bạn sẽ chuyền thử một cái gì đó. Đây mình để cái này lên mình chuyền xem được không nhá. Đây các bạn ơi, mình chuyền lại. Nó bị mình chạm tay vào nó rơi các bạn ạ. Đây. Để cho bây giờ mình sẽ lấy này mình đợi, xem nó rơi xuống không nhá. Ôi chuyền rất là hay luôn các bạn ạ. Đây các bạn ơi, nó đã rơi ra đây. Mình thử chuyền nào, tấm tam giác này và một chiếc lốp này xem nó có chuyền nổi không. Ai à, rất khỏe luôn các bạn ạ. Đấy, mình đã hoàn thành chiếc băng chuyền rồi. Chơi rất vui. Đây, chơi rất là vui luôn các bạn ạ. Mình đã hoàn thành rồi. Video của mình đến đây xin được kết thúc. Các bạn hãy like, đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Kênh khoa học kỹ thuật chúc bạn thành công. Đăng ký kênh miễn phí nha các bạn. Bạn nào có ý tưởng gì mới ấy, về và bạn nào muốn mình lắp ghép đồ gì ấy thì các bạn comment hoặc bình luận bên dưới nhá. Thì nếu mình lắp được mình sẽ lắp cho bạn, làm video cho bạn xem nhá. Tạm biệt các bạn.